dâu đổi vợ. Mình từng thích cặp đôi vừa có con đó lắm. Cái cách hai người nói về tình yêu là mình thật sự tin vào nó. Nhưng mà nay vua cá coi đã lấy vợ mới rồi. Mấy anh à, đừng trách phụ nữ tụi em thực dụng. Có lẽ mấy anh không biết, phụ nữ trước khi yêu có thể lựa chọn rất nhiều. Anh này đẹp, anh kia xấu, anh này giàu, anh kia nghèo, vân vân. Nhưng đã yêu vào rồi, mọi tiêu chuẩn đều trở nên vô nghĩa. Phụ nữ không ngại yêu một người chưa có gì trong tay. Nhưng em bên anh từ lúc còn khổ, tới lúc giàu sang, anh có còn bên em không? Hay anh ở cạnh cô gái mà lúc trước anh không thể nào có được?